Bảo sao mà thời xưa các người Ai Cập cổ đại người ta cứ thờ cái thần mặt trời ấy. Ví dụ giống như cục wifi đúng không? Thì mọi người có thể nhìn thấy cái đây nè, là ở trên đại lộ ở Luxor, đền Luxor mà mình có thể nhìn thấy rồi á, nó làm bằng vàng á, nhưng mà nó không phải là cái nguyên bản. Cái nguyên bản hiện tại đang nằm ở museum ở Paris, ở Pháp. Sao lại đồ Ai Cập lại ở Paris nhỉ? Nhưng mà nó không phải, đây không phải là đồ nguyên bản, nó được làm lại, nó được làm lại bằng gỗ, nhưng mà cái nguyên bản của nó là nguyên khối bằng vàng. Why this one is like in the museum in Paris? Why they took Stolen. They stole it? Stolen. Like everything in Egypt here in the past is stolen by British and French. Cái gì? Stolen là lấy cắp đúng không? Đúng rồi, là bị lấy cắp về. Bên này có 2 người luôn kìa. Hàng đêm đi ra đường mà mình ở trong nhà nhá, mình còn nghe tiếng súng nổ, là người ta bắn nhau ở ngoài đường á. Bắn nhau. Thì 2018 là có một lần là một chiếc xe bus là chở một đoàn khách, nhưng mà bất ngờ thêm một cái nữa là chở một đoàn 12 khách Việt Nam mọi người ạ. 12 khách Việt Nam cộng thêm là 2 người, một người tài xế người Ai Cập và một người khác là người Ấn Độ. Thì Thảo nhớ rất là kỹ về cái vụ gọi là thả bom đó. Thì nó trúng ngay chiếc xe bus đó. Thế là tất cả người mới chết hết đúng không? Thực ra không phải là chết hết, nhưng mà hầu như là đa số những người trên đó là chết. Và chỉ có 1-2 người sống sót thôi. Rất là buồn ở chỗ đó là lúc mà mình ở trên cái đất nước này cũng quyên góp tất cả mọi người, xong rồi sẽ đưa thi thể của người Việt Nam mình về á. Thì lúc đó là mình rất là hoảng, không làm việc được, không thể làm việc được, tại vì rất là hoảng. Thì sau cái việc đó thì mình nghĩ ở nhà gần cả tháng trời là mình không có đi làm việc, tại vì mình rất là lo lắng là mình ra đường lại gặp chuyện gì đó, hoặc là một cái vụ bom, hoặc là một cái vụ bắn lỡ mà trúng vào mình. Tại vì mình rất là sợ. Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với những trải nghiệm tiếp theo của mình tại Ai Cập nhé. Trong tập hôm nay đây thì mình sẽ có một cái trải nghiệm rất là thú vị. Đây là mình sẽ đi phượt từ miền Trung của Ai Cập đi về miền Nam của Ai Cập bằng thuyền các bạn nhé. Thì hiện nay mình và Thảo đang ở trong cái bến thuyền các bạn ạ. Và cũng đang chuẩn bị đến cái giờ gọi là khởi hành đây. Thì trời bên ngoài là khá là nắng nên là nói chung là cũng đây các bạn nhìn mặt Thảo là không thể nào cười nổi các bạn. Đây thì nào hợp tác. Nắng quá mọi người ạ. Nắng kinh khủng khiếp. Nắng một cách kinh khủng. Không thở nổi. Mình thấy là cái trời nóng ở đây là cũng khiến bản thân mình là cũng kiểu như là cũng lười các bạn. Bảo sao nhiều khi là người dân ở đây là người ta cứ nhiều khi là mình cũng chưa được ưng ý về cái dịch vụ ở đây chẳng hạn, hay là những cái mà mọi thứ ở đây ăn uống sinh hoạt đi lại ấy. Đúng rồi, chắc là thời tiết cũng ảnh hưởng một phần. Mình đến đây mình cũng không nóng thế này, mình cũng không muốn làm cái gì luôn đây. Rất là nóng các bạn ạ. Trời nó oi, nó nóng và nó cứ phả vào mặt hập có gió nhưng mà không mát nổi. Cái con thuyền của bọn mình sẽ ở đây, dọc sông Nin đang chờ sẵn ở kia kìa các bạn. Thì chỗ này là một cái bến thuyền ở đây, thì đằng kia mình xa mình thấy là tầm khoảng 5-6 cái thuyền rồi đấy. Thì không biết là cái trải nghiệm trên thuyền này nó như thế nào nữa. Vượt từ miền Trung của Ai Cập đi về miền Nam của Ai Cập. Nhưng mà đây đúng là cái phương tiện cuối cùng ở Ai Cập là bọn mình chưa thử bao giờ này. Nên hôm nay bọn mình mới thử. Du thuyền, like cruise. Thì chuyến này là hai đứa mình sẽ trải nghiệm mà đi từ Luxor về Aswan. Thì trong vòng là 3 đêm mọi người ạ. Thì trải nghiệm trên dòng sông Nin, cuộc sống và mọi người sẽ như thế nào. Chưa kể nữa là tại vì đôi lúc là cũng có những cái phương tiện khác đi về Aswan á, nhưng mà mình lại muốn trải nghiệm cái phương tiện cuối cùng này là bằng cruise, để xem coi thử là nó như thế nào. Và chắc chắn trong cái nhiệt độ này và trong cái thời tiết này thì đi xe là một cái lựa chọn gọi là no, cực hình đúng không? Tại vì đi xe ở đây đường nó
Các bạn biết là ở Cairo, cái mạn trên Cairo mà đi lên phía Alexandria thì cái mạn mà kiểu nhiều cây xanh thì nó nhiều hơn. Nhưng mà ở cái đoạn mà miền Trung đi về miền Nam của Ai Cập này ấy, thì cái bè ngang nó chỉ cạnh sông Nin thôi các bạn. Sang cách sông Nin, ví dụ hai bờ sông Nin tầm khoảng bán kính là 2-3 cây là từ đấy là sa mạc các bạn ạ. Nên là rất là nóng ở đây. Và nhiệt độ cũng khá là chênh lệch nhau á. Ví dụ như ở Cairo á, mà 35-40 độ thì ở đây nó sẽ tăng lên cỡ tầm 5-7 độ nữa, hoặc là 10 độ nữa, cao hơn ở Cairo á mọi người ạ. Đấy, và con thuyền chúng ta đi không biết là con thuyền nào đây, nhưng mà đằng trước mặt mình thấy là thuyền rất là to các bạn ơi. Trời ơi. Mình sẽ đi bằng chiếc Semiramis 2. Đây thế thuyền đây đối diện đây đúng không? Trời ơi. Excuse me. 2 or 3 Semiramis. Second one. Second one, right? So we wait. No. All is beside. Follow me. No, I'm talking. Follow me, I show you. Wow. Thuyền nào cũng to này các bạn ơi. Mình không nghĩ nó to này, to như một cái nhà khách sạn di động We này. book Semiramis 2, not 3. Three stop, no walking. Okay. Only we cross. We cross. Okay, bye. Come on. Then come good. To nhỉ? Du thuyền mà. Kinh đấy. Du thuyền sông Nin các bạn này. Xem nhiều trải nghiệm rồi thì hôm nay mới thấy được cái. Hello. Thấy cái trải nghiệm mà hôm nay bọn mình sẽ trực tiếp trải nghiệm đi du thuyền sông Nin này các bạn này. Các bạn thấy là 1, 2, 3 tầng và một cái tầng dưới này nữa. Đấy, khác gì một cái khách sạn kiểu như là ở trên bờ đâu. Hả? Đi ngang qua cái thuyền này, cái thuyền 2 là nằm bên kia. Ở đây có khi có cả bể bơi ấy, nhỉ? Assalamualaikum. Good afternoon. This is Semiramis 1. Stop 2. Second. Last one, Semiramis 2. Đẹp quá. Thì bọn mình bây giờ sẽ lên thẳng phòng trước các bạn nhé. Xong là tí nữa một lát thì mình sẽ đi khám phá ở cái du thuyền dọc sông Nin xem nó như thế nào các bạn. Yes, okay. Bọn mình. Đây trong này nó cũng giới thiệu phòng đây này. Rất là đẹp các bạn này. Nóng quá, bay qua trong này có AC. Máy lạnh đúng không? Mình đi một lát mà các bạn thấy là mồ hôi toát hết ra này. Không biết các bạn đã có những trải nghiệm nào mà đi dọc gọi là thuyền ở các sông Nin như này bao giờ chưa? Thì hôm nay mình sẽ đem đến cho các bạn trải nghiệm này nha. Two name, two signature. Thì Four names. cái bạn này là bạn kiểu trong cái chỗ mà gọi là có cái công ty bọn mình đặt các bạn, thì bạn ấy sẽ dẫn bọn mình lên trên phòng để đảm bảo là phòng đúng là đạt tiêu chuẩn. Đấy, đi vào đây phải ghi tên tuổi rồi hộ chiếu các thứ này. Đấy, anh này anh mang cả nước cam đến để cho bọn mình uống này. Shukran. You're welcome drink. Shukran. Nhìn rất là long lanh các bạn ạ. Nhưng mà thuyền này thì đi to này chắc là êm các bạn này. 0137 mấy nha. Trước khi mà chuyến đi đây thì có những cái bạn mà kiểu như nhân viên bạn phải mang đồ đạc đi ăn uống lên đấy nhờ. Tại vì ở đây là nhiều khách đến. Không phải là nhân viên đâu, hoặc là giống như là thu mua á. Mấy bạn chuyển từ ngoài vào để mà chuẩn bị cho gọi là đủ đồ ăn thức uống cho những cái ngày về dài mà đi trên sông Nin á. Tại vì đi trên thuyền nó sẽ không có nhiều đồ á, thì mọi người phải chất một cái lượng thực phẩm gọi dự là trữ đủ để dự trữ đủ cho tất cả cái khách mà ở trên thuyền. Các bạn thấy là ở đây là không những là khách đông nhá, mà còn những cái nhân viên người ta còn làm việc ở đây nữa, nên là vấn đề ăn uống là cũng phải đảm bảo đầy đủ các bạn ạ. Thì đây cũng là cái trải nghiệm lần đầu tiên của mình trong đời luôn đúng không các bạn?
lần đầu tiên trong đời mình đi mà du thuyền mà dọc sông kiểu này, mà đặc biệt là lên trên sông Nin, một con sông là rất là lịch sử, hàng ngàn năm nay từ thời các pharaoh là cũng đã gắn liền rồi. Cái nhà trong này có cả thang máy luôn các bạn này. With floor. Đây là chiếc du thuyền 5 sao mọi người ạ. Đây. Tại tầng 2 này, cũng rất nhiều người đang dọn dẹp đây. Mình thì sẽ ở tầng 3. Kinh đấy. Thank you, shukran. Shukran. Đẹp nhỉ? Salam alaikum. Hello. Ok, thì bây giờ mình đã nhận một cái phòng rồi. Thì phòng của mình sẽ là 402 King Bed. Mọi người đi vào thì mình sẽ chia sẻ một chút cho cái phòng này. Salam alaikum. Yes, yes. Okay, this room is fine. Đấy, phòng một giường cũng khá là rộng rãi và thoáng mát đúng không nhỉ? Hai vợ chồng phải mang theo cái cục phát wifi mọi người ạ. Phát wifi mọi nơi để có thể có mạng để mà chia sẻ cho mọi người, tại vì mạng ở đây rất là đắt. Thứ hai nữa là rất là chậm, rất là yếu, nên phải mua nguyên cái cục phát wifi và mang theo. Nhưng mà rất buồn là khi mà mang ở đây thì chỉ dùng được ở Cairo thôi. Nhưng mà về đến Luxor này cũng không dùng được. Không dùng được. Không, hình như mạng có vấn đề á. Ngày hôm qua Donia cũng có nhắn tin là chia sẻ mạng có vấn đề. Thế à? Ok, thì hiện tại là đây là cái phòng mà hai vợ chồng có thể ở đây là 3 ngày trên sông Nin nè mọi người ạ. Thì có một cái view ở chỗ là ở trên này khi mà nhìn ra thì sẽ thấy toàn bộ sông Nin. Nhưng mà hiện tại đang có một chiếc thuyền đang kẹt bên cạnh. Thì mình chưa thấy gì hết. Lát nữa mình sẽ chia sẻ lại cho mọi người xem khi mà tàu nó chuẩn bị di chuyển. Tại vì nó đang dừng lại để cho mọi người ăn trưa mọi người ạ. Tầm này vẫn kiểu như là đợi khách đến cho tất cả mọi người cùng đến đấy các bạn. Chắc là cũng sớm thôi, là tầm nửa tiếng, 1 tiếng thôi. Đây là quầy minibar và quầy set up và riêng cho cái quầy y chang giống như khách sạn 4 sao và 5 sao. Thì nó cũng có những cái đồ dùng, vật dụng, rồi trà, cà phê, minibar, có nước. Và đây là minibar dành cho hai vợ chồng. Cái này là mình phải tự chuẩn bị mọi người ạ. Trên minibar này nó không có gì. Hôm qua hai đứa bảo thôi lên trên này thì cũng lên thuyền mấy ngày nữa thôi, cầm bia theo để tí ăn cùng bồ khô nhâm nhi với nhau. Đúng rồi, chưa kể nữa là sẽ mang theo một ít đồ ăn vặt cho bà bầu. Tại vì bà bầu sẽ thường xuyên đói, nên trong vali sẽ chuẩn bị một ít đồ ăn vặt, một ít đồ thức uống. Chuẩn bị minibar. Bụng Thảo so với lúc mà bọn mình bắt đầu mà từ rời khỏi Việt Nam để đi lại đây thì bây giờ bụng Thảo là cách đây 1 tháng với bây giờ là khác nhau rất nhiều các bạn ạ. Bây giờ em bé giờ lớn nhanh. Đây là cái quầy đựng ở đây, đựng đồ này. Thì đây là có một cái safe box, mình có thể để tiền và những cái đồ vật dụng quý giá ở đây. Và trên này thì có thêm hỗ trợ cái phần chăn và áo phao cho mọi người, tại vì ở đây có thuyền nên người ta có chiếc. Đúng rồi, áo phao. Trong này thì xem không có gì. Chỗ này chắc chỉ để đồ cá nhân trong này thôi. Ở đây có thêm một cái bộ là shoe kit, là đánh bóng giày. Đánh bóng giày và mang giày, cái kệ mang giày. Và cái bag này sẽ là đồ laundry, bỏ đồ áo quần dơ á mọi người. Nói chung cái trải nghiệm ở trên cái tàu mà đi dọc sông Nin này, thấy các bạn nếu mà lên kiểu như là về Ai Cập thì nên chia sẻ tới đây để thử các bạn. Giá cả nó cũng hợp lý thôi, nó không quá là cao. Đây là phòng tắm. Phòng tắm và phòng vệ sinh ở đây. Thì phòng tắm và phòng vệ sinh thì giống như những cái chỗ khác thì bà nghĩ
Mình thì lại thấy nó giống như hạng thương giao của một chiếc máy bay á mọi người ạ, là giống như cái phòng tắm của chiếc máy bay á, là cũng có bồn nhỏ, rồi có bộ saving kit, shower kit, rồi bag, sanitizer, hand wash, lotion, rồi đặc biệt là có cái phần này, là cái này nó cái dạng như là jacuzzi, không phải là jacuzzi mà là gọi là tia nước búng ra toàn thân đó mọi người. Đây cái là 6 cái lỗ này đây gì? Đúng rồi. Ok, nó cũng ok, nó không khá là được nhỉ. Không đến nỗi gì. Vậy thì tại vì cái chất lượng của chiếc tàu cruise này á, là dạng 5 sao mọi người ạ. 5 sao ok. Lần gần đây nhất mà bọn mình đi thuyền này mà đi dọc rong rỏi đi dọc khắp nơi là các bạn không biết có nhớ cái trải nghiệm mà bọn mình ở Ai Cập, ở Indonesia. Bữa đấy là bọn mình cũng có đi cái thuyền mà xuyên từ đảo này sang đảo khác, nhưng mà cái thuyền đấy 2 ngày, 3 ngày. Nhưng mà cái thuyền đấy thì ối rồi ôi luôn các bạn ạ. Bọn mình đi ngủ cùng rán rết rồi các thứ, là ngủ rất đông người ở đấy. Đúng rồi. Cái thuyền đó là rất là dơ, tại vì đó là thuyền local mà cũng là thuyền bự á mọi người ạ. Mà nó vượt biển chứ không phải là vượt sông. Ở đây là thuyền vượt sông. Dạng cruise luxury hơn. Còn cái chiếc thuyền kia thì nó đi vượt biển nhưng mà nó dạng như là dành cho dân địa phương á mọi người. Bữa đấy bọn mình cũng trải nghiệm bọn mình cũng trải nghiệm bữa đấy cũng khá là thú vị. Nhưng mà hôm nay thì lại là một cái trải nghiệm khác. Được ăn với người dân, ngủ với người dân, với thêm là ngủ nguyên một dãy giường dài. Rất là vui. Ngủ với mấy con gián, mấy con kiến bò xung quanh. Chỗ này có cả 2 ghế này, ngồi đây thì tí nữa mà chạy kiểu dọc sông Nin đấy các bạn, tí nhìn chắc là rất là thơ mộng đây, ngồi ngắm hoàng hôn rồi bình minh, ngắm sa mạc núi đồi đây. Dịch vụ ở đây cũng khá là tương đối, nếu như mà để chia sẻ là tại vì nó cũng có những cái bao gồm cho khách lưu trú ở đây, nào là hồ bơi, nào là dịch vụ massage, rồi ăn uống ở đây, và kể có thêm một cái đặc biệt nữa là dành cho, nó cũng dạng như là gói luxury á, thì nó cũng có thêm afternoon tea nữa mọi người ạ. Afternoon tea là cái buổi trà chiều dành cho mọi người, 4 tới 5 giờ mọi người có thể lên bon tàu ngồi ngắm cảnh. Bọn mình sẽ nghỉ ngơi một lát đã, thì thời tí nữa thì mình sẽ đi quay một vòng ở cái du thuyền này khi mà nó bắt đầu nó khởi hành các bạn nhé. Thì cho các bạn xem là trên cái tàu này có những cái gì. Ok, hẹn các bạn một lát nữa nha. Ok, see you, gấu chào tất cả mọi người. Cái tàu trước này nó di chuyển rồi này. Đấy, chắc là tàu của mình giờ cũng chuẩn bị vài phút nữa là tiếp tục hành trình rồi. Rất là tuyệt vời. Đấy. Mấy cái tàu bắt đầu di chuyển này. Mình cho các bạn xem một cái cách mà trên thuyền mà những cái người mà xung quanh người ta đi bán hàng trên thuyền này. Đấy, những cái người sống xung quanh sông Nin này, người ta đấy bán quần áo này, rồi đồ đạc đây, người ta chào hàng, người ta buộc vào trong cái thuyền đây, xong người ta cứ đi theo này. Đấy, người ta cứ gọi từng phòng lên. Khách thì đang ở trên tầng này hỏi muốn mua không, mua thì sẽ trèo lên đó, xong là dưới và trên mà cả giá cả với nhau. Xung quanh này người ta đang làm lúa này các bạn, trồng lúa này, khá là bình yên nha các bạn nhé. Rất là đây, cứ 25 to 30 rồi. Giờ bọn mình sẽ lên trên tầng thượng để cho các bạn thăm thú qua một vòng ở trong trên này nhá. Đây là nhảy cuối phòng. Có phòng massage. Phòng bàn pizza chơi này. Lát nữa hai vợ chồng mình đánh pizza. Đây. Còn nắng không? Còn nắng không? Wow. Ồ, đẹp đấy nhỉ? Đẹp. Đấy, toàn cảnh dọc sông Nin khá là đẹp các bạn này. Ôi, trên này có cả hồ bơi này các bạn.
Đúng cũng rồi, xịn sò có phết một đấy cái nhỉ. hồ bơi. Đi Có mình lên. 2 hồ jacuzzi nữa kìa. Để mình lên trên phía này đi. Đấy, các bạn thấy hồ bơi xịn sò có quên. Cái chỗ mà du thuyền cũng xịn sò phết đấy. Bên này có cái hồ chỗ này hồ jacuzzi bơi nè, dễ thương không? Đằng sau kia là cũng có cái chỗ quầy uống nước ở đây các bạn. Đấy, dọc sông Nin mênh mông này. Xuống hồ bơi đây tắm cũng đã nha. Hai bên sông Nin các bạn thấy là bên này thì nó cái độ mà phủ sa mạc nó gần hơn. Bên này thì có vẻ nhiều chắc cây là cối hơn ạ. Bên này có một cái vườn chuối, banana farm. Đẹp nhờ, mênh mông. Wow. Mình đang đứng trên cái bong tàu, nhìn giống như là Titanic á. Nhưng mà đẹp quá nhờ. Bên này có thêm một cái chiếc tàu khác nữa, một chiếc cruise khác nó đi cùng mình. Các bạn thấy bên này là cũng có một cái thuyền người ta buộc vào cái trên kia này để người dân người ta bán hàng, người ta đi theo. Nếu mà ai cần thì người ta kiểu như là người ta sẽ bán ở đây. Đẹp nhỉ. Và cảnh tượng đúng là rất là đẹp luôn á, thơ mộng. Thuyền đi rất là nhẹ nhàng, không bị sóng nhiều, sóng sánh nhiều. Nhìn các bạn thấy sa mạc là hình dung được cái độ nóng ở đây rồi đúng không? Người dân ở đây người ta sống khá là nóng. Hiện tại là mình đang đứng ở đây là 6 giờ tối mọi người, mà nắng vẫn còn chói mắt và còn rất là nóng. Mọi người không dám ra ngoài, chỉ có nhiều người khách nước ngoài thì người ta sẽ ra và người ta sẽ tắm nắng. Nhưng mà mình thì lại người châu Á mình thì lại không thích tắm nắng cái kiểu này, sẽ dễ đau dễ bệnh. Thường trốn tới khi mà hết nắng, gần hết nắng mới ló mặt ra. Giờ chắc mình ra kia mình gọi ít đồ uống nhỉ? Mình ra ngồi ở kia. Đây có cái hồ bơi dễ thương á. Lát nữa cho chồng tắm ở đây nè. Rất nhiều bàn ghế ở đây đúng không? Bàn ghế ở đây là khách có thể chứa được tất cả các khách trên này này các bạn. Chỗ này dành cho ai muốn lên đây ngồi tắm nắng này, hay mình ngồi đây hả? Ngồi đâu? Ngồi ở đây. Nắng quá đi vào trong này ngồi. Tắm thì cũng có luôn cái bồn tắm ở bên ngoài. Sang bên này hả? Bên nào? Có cái bàn kia kìa. Ngồi đây này, cho im. Ngồi ngắm bờ sông Nin, hai bên bờ sông Nin. Đấy, cứ ngồi đi dọc thờ thững, ngồi nhìn những cái nhà dọc sông Nin là rất là đẹp các bạn ạ. Trời nắng. Cuộc sống hai bên cạnh bờ sông Nin là nhìn nó đơn giản à. Thì nó cũng giống như ở châu Á mình á, là gần sông thì mọi người sẽ ra sông rồi chèo thuyền này, câu cá này. Mình còn thấy lúc nãy mình còn thấy nhiều người ra ngoài bờ sông tắm rồi mọi người ạ. Nó giống như là ở Ấn Độ nha. Đúng không? Nhưng mà sông này sạch sẽ ở mấy cái sông ở Ấn Độ nhiều. Đúng rồi, sông này sạch sẽ hơn nhiều. Nhưng mà nước nó cũng đen. Nhưng mà nước đây chảy rất là mạnh nhá. Đợi tí là mình ra cho các bạn xem cái hai anh mà vừa nãy mà đi bán đồ trên thuyền nhá. Xem bây giờ còn ở đấy không. Vẫn ở đấy các bạn. Đây nè, bên này nè. Bên đó có không? Vẫn ở đây luôn. Bên kia cũng có các bạn ạ. Nhưng mà vừa đấy lúc đầu thì thấy nhiều quần áo, nhưng mà bây giờ thì thấy hết rồi. Thấy bán cũng hết rồi. Bán rượu. Có kìa. Bên này có hai người luôn kìa. No, thank you, shukran. Thank you. Bia rượu đầy đủ hết đấy đúng không? Bán nguyên cả cái chai rượu kìa. Cái căn bàn đẹp chưa?
Hay là cái cảnh tượng ngồi người ta đi, không biết chèo thuyền này thì tí người ta đi về kiểu gì ta? Hay là người ta đi cùng đến tận điểm cuối luôn ta? Chắc là đu theo quá. Chứ giờ đi từ nãy giờ phải tầm hơn tiếng rồi mà đi về thì... Mà đây đâu phải thuyền máy đâu. Kìa, câu cá kìa, đẹp chưa? Nhà ở gần sông kìa. Ở đây thì mình cũng muốn chia sẻ cho các bạn thêm những cái câu chuyện mà nói chung là ở Ai Cập mình thì đây là lần đầu tiên mình đi đó các bạn. Nhưng mà Thảo thì đây là lần rất là nhiều lần rồi, và đặc biệt là lúc trước mà Thảo ở đây rất là lâu ấy. Mà Thảo thì cũng có nói chuyện với mình là hồi trưa là ở Ai Cập này Thảo gặp một chuyện rất là kinh khủng. Nên là đấy là cái lý do mà Thảo mới quyết định là không ở Ai Cập nữa, để về lại nước khác và làm việc nước khác các bạn ạ. Thì không biết là Thảo có thể chia sẻ lại cái câu chuyện này cho tất cả mọi người biết được không? Hồi xưa là Thảo cũng đi rất là khá là nhiều nơi, những cái nước Trung Đông để làm việc. Thì làm việc trong những cái nước Trung Đông thì Thảo cũng bỏ không ít thời gian, trong vòng gần 12 năm trời để mà di chuyển và làm việc mỗi nước. Thì Ai Cập là Thảo cũng ở gần 2 năm mọi người ạ. Nhưng mà cũng có rất là nhiều lý do. Thứ nhất là con người ở đây, xã hội ở đây, rồi văn hóa ở đây nó cũng khác. Khi mà Thảo về đây ở thì Thảo cũng gọi là cái gì ta, tương thích với mọi người và thích nghi với mọi người, nhưng mà khó lắm mọi người. Tại vì thứ nhất là cái môi trường ở đây là văn hóa của người đạo Hồi, nhưng mà nó khác xa với lại Dubai với lại là Oman. Mọi người ở đây cổ hủ hơn một chút và mọi người không có lắng nghe. Thứ hai nữa là cái văn hóa ở đây con người ở đây giống như mình đã từng chia sẻ là mọi người rất là gọi là như là ta ưu tiên về tiền bạc. Mọi người làm bất kể mọi cách, có nghĩa là để có tiền trước đã, và mọi người làm bất chấp và nó không có suy nghĩ về cái việc là hậu quả sau này là như thế nào. Giống như mọi người đã từng biết hoặc là mọi người đã từng xem những cái kênh YouTube review khác hỏi là tại vì sao mà người ta comment rất là nhiều về Ai Cập á. Thì nào là Ai Cập lừa đảo, nào là Ai Cập cái gì chuyên đi hô giá nói thách, rồi hoặc là cái này lừa cái kia, hoặc là cái gì cảnh sát hoặc là người dân là chuyên đi lừa để lấy thêm tiền, hoặc là làm những cái này yêu cầu những cái này, yêu cầu những cái kia để lấy thêm tiền chẳng hạn. Thì đây là một trong những cái mà gọi là hơi tiêu cực một chút về đất nước này. Thì hồi xưa mình ở đây gần 2 năm thì hồi 2018 là có một cái gọi là cái gì ta, một vụ nổ bom. Thì Thảo ở trong một cái khu gọi là cũng là dạng phố Tây, những cái dân trí thức và những người già giàu người ta ở xung quanh đó. Thì hàng đêm đúng cái mùa Noel là tháng 12 mọi người ạ, thì gọi là như là ta hai cái đạo người ta chiến tranh với nhau, là đạo Hồi với là đạo Thiên Chúa. Thì kiểu là hàng đêm đi ra đường mà mình ở trong nhà nhá, mình còn nghe tiếng súng nổ, là người ta bắn nhau ở ngoài đường á. Bắn nhau. Thì 2018 là có một lần là một chiếc xe bus là chở một đoàn khách, nhưng mà bất ngờ thêm một cái nữa là chở một đoàn 12 khách Việt Nam mọi người ạ. 12 khách Việt Nam cộng thêm là 2 người, một người tài xế người Ai Cập và một người khác là người Ấn Độ. Thì Thảo nhớ rất là kỹ về cái vụ gọi là thả bom đó. Thì nó trúng ngay chiếc xe bus đó. Thế là tất cả người mới chết hết đúng không? Thực ra không phải là chết hết, nhưng mà hầu như là đa số những người trên đó là chết. Và chỉ có 1-2 người sống sót thôi. Rất là buồn ở chỗ đó là lúc mà mình ở trên cái đất nước này mà tự nhiên mình nghe cái thông tin là cái gì ta, người dân của mình lại gặp nạn ở trên cái đất nước mà mình đang làm việc. Thế gọi bị khủng bố đây đúng không? Đúng rồi. Nhưng mà cái này cũng mọi người ở đây thì sau khi mà tìm hiểu ra thì người ta cũng không có hiểu lý do tại vì sao lại người ta là nhắm vào chiếc xe bus đó. Thì mới biết là người ta chỉ thả vào để dọa một cái nhà thờ xung quanh đó.
Mà ai ngờ là lúc ấy dính lại đúng là toàn khách nước ngoài, ngoại quốc đúng không? Đúng rồi, nước ngoài. khách ngoại quốc. Thì lần đó thì mình cũng rất là buồn. Thì mình đã làm việc với đại sứ quán và mình đã lên tận bệnh viện á, đi cùng với đại sứ quán với lại một số anh chị khác của người Việt Nam mình ở sinh sống ở đây, lên bệnh viện để mà giống như là thăm những cái người mà bị nạn ở đó, rồi cũng quyên góp tất cả mọi người, xong rồi sẽ đưa thi thể của người Việt Nam mình về á. Thì lúc đó là mình rất là hoảng, không làm việc được, không thể làm việc được, tại vì rất là hoảng. Thì sau cái việc đó thì mình nghĩ ở nhà gần cả tháng trời là mình không có đi làm việc, tại vì mình rất là lo lắng là mình ra đường lại gặp chuyện gì đó, hoặc là một cái vụ bom hoặc là một cái vụ bắn lỡ mà trúng vào mình, tại vì mình rất là sợ. Thì sau cái vụ đó thì mình quyết định là thôi xin với công ty là mình sẽ di chuyển qua nước khác để làm việc. Thì từ đó thì mình đã di chuyển và mình xin một cái giấy chuyển công tác qua một cái nước khác. Thế là đấy là lý do chính để rời Ai Cập này đúng không? Đúng rồi. Thật ra nếu như mà ở Ai Cập á, mà bình thường á, thì sẽ không sao. Nhưng mà trong những cái giai đoạn này bạn nói chung là mọi người sẽ hiểu rõ hơn hết nếu như ai đã từng sống ở Ai Cập rồi á. Những cái thông tin của Ai Cập á, hầu như ở trong nước á, nó sẽ rất là hạn chế chia sẻ ra ngoài. Kiểu như bị vụ gì là người ta cấm tuyệt đối là đúng không rồi, được là gì ra ngoài, hạn chế không thể bị đưa thông tin ra ngoài mọi người ạ. Kể mạng hay kể cả giống như là những cái thông tin về truyền thông hay là gì đó thì cực kỳ khó để mình biết thông tin. Hỏi là tại vì sao mà tất cả YouTuber hoặc là những người mà khách du lịch mà sang Ai Cập á, người ta thường cấm là flycam, cấm quay phim camera, quay phim. Nói chung là Ai Cập thì bọn mình đến là cũng nói chung là người dân thì lần này thì mình thấy là có cũng rất là nhiều người ta cũng kiểu như là gọi là thân thiện ấy, nhưng mà cũng có nhiều vùng người ta cũng nhận là kiểu hơi chặt chém, hơi có gì đó nó kiểu lưu manh một tí đúng không các bạn? Nhưng mà thực ra có những cái trải nghiệm là các bạn theo dõi mình lâu rồi cũng biết là mình đi đâu cũng thế, mình bao giờ mình rất muốn đăng những cái mà trải nghiệm về tiêu cực của người dân nước đấy đấy. Đúng rồi. Mình bao giờ mình muốn nhìn cái mà nó đẹp đẽ, nó gọi là nó đẹp đẽ nhất để mình chia sẻ thôi. Đúng rồi. Đây là những cái trải nghiệm mà mình từ trước đến giờ là mình rất là hạn chế để đăng những cái đấy các bạn. Đấy cũng chỉ là một cái câu chuyện rất là nhỏ mà về Ai Cập mà các bạn chưa bao giờ được nghe thôi. Đấy, thì bây giờ là đấy, để các bạn hiểu rõ một phần nào đấy. Bây giờ bọn mình vẫn ngồi đây ngắm nhìn buổi hoàng hôn này các bạn, và ăn bò khô các bạn nhé. Mọi người đừng có quên là đặt bò khô để ủng hộ Giá và Thảo nhé. Qua số Zalo là 0378 154 335. Đấy, bò khô cắt miếng này các bạn. Thôi thì bây giờ mình sẽ đi dạo tiếp xung quanh ở chỗ tàu này để chia sẻ cho thêm các bạn nhé. Thì ngày mai nữa thì người ta cũng đi trên đường là người ta không phải đi một mạch như thế này đâu. Người ta sẽ dừng vào những cái điểm thú vị trên hành trình để cho khách ở trên thuyền có thể đến trải nghiệm và tham quan các bạn ạ. Ngon ghê không? Ngon không? Anh chị đặt bò khô qua số Zalo là 0378 154 335 nha. Bò khô ngon lắm mọi người ạ. Mọi người đừng quên nhắn tin vào số Zalo để mà mua hoặc là qua kênh TikTok Shop nhé. Ok. Chào buổi sáng tất cả các bạn. Hôm nay thì cái thuyền này ngày đầu tiên đây thì người ta sẽ dừng ở cái điểm này, điểm gọi là ở miền trung của giữa Luxor và Aswan. Thì hiện nay bọn mình đang đứng ở bên ngoài ở đây để có thể là đợi một chiếc xe ngựa này để có thể là đi thăm thú cái chỗ ở đây. Đấy, thì hôm nay chúng ta sẽ có cái trải nghiệm là đi xe ngựa các bạn nhé. Đấy, thuyền dừng đây thì nó dừng cho khách mấy tiếng ở đây để có thể là cho khách du lịch đi tham quan này. Thì bọn mình hôm nay sẽ đi bằng chiếc xe ngựa này. Các bạn thấy là chỗ này xe ngựa rất là nhiều, người ta đứng ở ngoài đây, người ta đợi khách ở đây. Ok. Morning. Thank you.
Đấy, cũng có anh Dạ. ok. So please have a look. Since we finished our tour, I will tell you everything about that. Shukran. After your mind, please there just follow me, okay? Don't listen to anybody else. I appreciate that. Thank you. Ok. Thank you. Shukran. Thì bọn mình đây thì sẽ anh lái xe và anh người bản địa đây, anh sẽ gọi là dẫn mình và anh đi nói thêm về những cái điểm gọi là hôm nay mình đi tham quan để cho mình và Thảo có thể hiểu rõ hơn các bạn nhé. Và các bạn thấy là mặt trời vào buổi sáng ở đây là hoàng hôn là ở bình minh, mặt trời rất là to các bạn ạ. Đấy, sông Nin này, đó các bạn thấy này, đó bảo sao mà thời xưa các người Ai Cập cổ đại người ta cứ thờ cái thần mặt trời ấy. Tại vì cái mặt trời mình thấy ở đây nó rất là to, kiểu hàng ngày người ta cứ nhìn thấy người ta cũng phải thắc mắc là tại sao mặt trời lại to thế rồi thì thế này thế kia đúng không? Và ở đây hình như là cái việc mà cái gì hứng mặt trời nhiều nhất nguyên cả ngày á, đúng không? Đúng rồi. Tại vì cái thời gian mà sáng á, trời hứng được ánh sáng á, hầu như là gần nguyên cả ngày á mọi người ạ. Ban đêm tới tối 7-8 giờ tối mới tắt nắng. Bởi vậy là đó là cũng là một lợi thế mà cũng là bất lợi một chút cho Ai Cập. Vừa nãy bọn mình thì cũng ăn sáng từ 6 giờ đến 7 giờ cái thời gian ở trong trên thuyền đấy các bạn. Ăn sáng đây thì trong cái mà gói mà bọn mình đi ở đây thì người ta bao gồm cả ăn sáng, ăn trưa và ăn tối này. Thì cái chỗ ăn cũng khá là ngon các bạn ạ. Thì trên đây là du thuyền người ta 5 sao thì người ta nấu theo kiểu buffet ấy. Thì sau khi trải nghiệm đây xong thì tí nữa mình về mình sẽ quay cho các bạn biết là cái chỗ mà quầy ẩm thực ở đây nó như thế nào các bạn nhé. Những cái quán bánh mì vào buổi sáng người ta đã mở ra người ta bán rồi các bạn. Nhiều người ta trải, người ta gắn cái kẹt nhờ. Và nhiều người mua luôn á. Thì làm xong người ta sẽ để đấy để cho khách đến lựa chọn các bạn. Thì khi mà đi về miền Nam từ Cairo đi xuống miền Nam các bạn, thì phần lớn chính mà các địa mà để khám phá thì đúng là các điểm gọi là đền các thứ đấy các bạn. Đền của các vị thần rồi đền của các vị pharaoh là cái điểm từ Việt Nam rất là nhiều. Điểm từ Việt Nam là sao nhỉ? Quên, không phải điểm từ ấy mà điểm từ Cairo đi xuống miền Nam, những cái mà lăng mộ, những cái đền của các vị thần linh thiêng nổi tiếng bậc nhất thời xưa mà các pharaoh người ta làm ra là cái điểm mà các bạn nên tham quan các bạn. Ở đâu về ví dụ văn hóa hay là con người hay là ẩm thực thì mình nghĩ từ cái mạn Cairo lên mạn phía Bắc lên Alexandria thì nó là cái nơi mà các bạn có thể khám phá ở đấy. Ẩm thực hả? Ẩm thực nó cũng chia ra nhiều vùng nhưng mà đa số ở Ai Cập á, thì ẩm thực của nó cũng khá là chung chung á mọi người ạ, cũng không có thay đổi quá nhiều đâu. Nhưng mà có một cái là mình có thể khẳng định với mọi người á, là khẩu vị của mọi người ở miền Trung và lên miền Bắc á, nó sẽ khác khẩu vị ở miền Nam. Miền Nam nó lạc hơn mọi người ạ, miền Nam ăn nhạt hơn, còn miền Trung với lại là lên miền Bắc á, là ơi ăn mặn quá, ăn như muối gì đó. Mọi người ăn rất là mặn, cái gì mọi người cũng bỏ mặn vào hết, mà ăn một lần là chát miệng luôn. Đây là cung đường vào buổi sáng ở Edfu đây các bạn. Thì chỗ bọn mình đang là ở Edfu, ở miền Trung của Đền Edfu. Của Ai Cập. Nhưng mà hay nhờ, thấy để ý không, buổi sáng là hầu như tất cả mọi thứ đều đóng cửa. Bây giờ là thời tiết rất là đẹp luôn á mọi người ạ. Buổi sáng rất là mát, không có nắng lắm, mát, mặt trời lên thì nhẹ nhẹ, không khí thì thoáng đãng nha, mát mẻ càng ngày đúng không? Không có bụi bặm á, tại vì ít người đi lại á. Nếu mà như Việt Nam mình thì tầm buổi này sẽ là cái thời gian rất là đông, mọi người các cô chú anh chị sẽ đi tập thể dục đúng không? Nhưng mà giờ Ai Cập thì khác các bạn ạ. Ở Ai Cập thì tầm này ra đường thì sẽ không có ai mấy đâu. Ở đây Ai Cập đấy, từ miền Bắc, từ bọn mình đi từ Alexandria đi về phía miền Nam. Edfu Temple. Đây cái địa điểm. Từ miền Bắc đi về miền Nam thì
mình thấy là đấy, tất cả mọi người đều sáng là không phải giờ hoạt động của người ta ấy. Tầm chiều tối người ta mới hoạt động. Thì cái địa điểm hôm nay bọn mình sẽ tới là bên trái mình đây các bạn. Đây là đền Edfu các bạn ạ. Cái đền mà gọi là vị thần của Horus các bạn. Vị thần Horus của người Ai Cập cổ đại ở đây. Về đây thì được chiêm ngưỡng rất là nhiều cái đền lăng tẩm giống như ở Huế mọi người ạ. Về các pharaoh, về các vị thần, nó quá nhiều luôn, từ rải rác từ miền Trung từ khu vực Cairo cho về miền Nam cho tới giờ là hiện tại là mình cũng thăm viếng rất là nhiều đền khác nhau rồi. Toàn cái đèn mà nó đặc trưng và nó mình bao giờ mình vào mình phải bất ngờ luôn. Mình rất là ngưỡng mộ về những cái công trình này. Nhưng mà hay là ở chỗ là toàn bộ những cái đền này á, là vẫn còn lưu giữ lại rất là nhiều cái gọi là kiến thức, lưu giữ vẫn còn gần như là nguyên vẹn. Đấy, đường đi vào trong đền đấy các bạn. Nhìn cái quả mặt trời nhìn uy tín nhỉ. I think it's normally here Egyptian in this area they are not really wake up early. Yeah. Right? Yes, right. Cổng đi vào đây chứ có chỗ người ta đang bán đồ lưu niệm ở đây các bạn. Bán những cái đồ ở đây nhìn khá là cũ, như cái áo này này. Chắc là bán mà ít người mua đấy các bạn. Xe lúc nãy à? Xe này người ta đi theo đoàn, người ta đi ô tô này không có nhanh bằng mình đi xe ngựa các bạn, vừa thấy người ta đi trước cơ. Nhìn quần áo bán mà trưng bày cũ nhờ Thảo nhỉ? Bụi quá, tại vì nó móc ở ngoài cả ngày á. Nó bụi, nó bị bạc màu á. Okay, you make video? Yes. Stop here. Yes, stop and make video here too. One of the best places here in Edfu for party. If you want to wear something for the party, souvenir, something like that. Even inside, have a look. Yes, have a look there. Một cái quầy bán đồ lưu niệm. Once we come back, we can take a lot of time here. Okay. Hiện tại là mình đang đứng ở đền Edfu nha mọi người. Và bắt đầu mình sẽ đi vào cái đền Edfu này. Thì đền Edfu này á, là thờ của một vị thần, đó là vị thần Horus. Thì mình nghe cái thông tin cũng khá là hay là cái ngôi đền này được xây dựng trong vòng 182 năm mọi người ạ. Còn rất nhiều đời pharaoh đúng không? Đúng rồi, phải trải qua ít nhất là 4 đời pharaoh. Và nó cũng cực kỳ hay ở chỗ là xung quanh đây á, mọi người có thể nhìn thấy nó nguyên có một cái tường thành rất là to lớn, giống như một cái ngọn núi vậy đó, xung quanh đây luôn. Và hầu như ở đây nó đã bị người dân người ta đập và người ta xây dựng lên cái khu ở rồi. Nhưng mà cái tường thành này á, vẫn còn một cái mảng riêng ở bên này còn nguyên. Và cái lý do tại vì sao mà người ta có xây dựng ở trên cái tường thành này á, là để chống lũ lụt, lúc mà cái mùa lũ lụt người ta lên á, thì nó sẽ nước vào đền đó mọi người ạ. Ghê thiệt. This temple also was covered by sand, by the way. Yeah. To that leaving, okay? So all of that was covered and discovered by Auguste Maria. Mamizi. Mamizi. What does mean Mamizi? Mamizi, it's a Coptic. Yeah, the birthplace. That's right. Yeah. Ngôi đền này được cái nhà vua người ta xây dựng ra chỉ dành cho người Ai Cập thôi mọi người ạ, dành cho người Ai Cập cổ đại. Thì mình nghĩ qua những cái ngôi đền mà mình đã từng đi thăm rồi á, thì nó đã xảy ra rất là nhiều cái hiện tượng là những cái người mà La Mã. Người La Mã người ta vào, người ta xây dựng mà người ta đập vỡ, mà người ta đã chiếm đóng cái phần đó, người ta đưa cái thần linh của người ta vào thì nó không còn nguyên vẹn nữa là cái gọi là Ai Cập cổ đại mọi người ạ. Thì cái ngôi đền này được nhà vua xây dựng lên, và mọi người có thấy là ở đây một cái biểu tượng rất là hay là người phụ nữ ôm đứa con và cho con bú. Thì đây là một trong những cái gọi là người mẹ của người mẹ cái kiểu trong như là người Ai Cập cổ đại á, là khi mà đức vua đó được nuôi dạy lên, nhờ người đức vua đó thì không phải là người Ai Cập, nhưng mà nếu muốn trở thành người Ai Cập thực thụ á, thì phải uống sữa của người Ai Cập mọi người ạ. Thì người mẹ đó phải ở trong cái khu này,
và ở trong cái đền thờ này được học theo giáo lý của người Ai Cập cổ đại, và được giống như là theo một cái trình tự để mà có thể là cho sữa và nuôi dạy một người vua lớn lên thực thụ, giống như trở thành một cái người Ai Cập cổ đại đó. Thì đây là một cái điểm hay của cái đền thờ này, và chỉ có người phụ nữ cho sữa cho những cái nhà vua mới ở trong cái đền thờ này thôi. Thế đây là đền thờ cho phụ nữ thời Ai Cập hả? Không, của vị thần, nhưng mà cái người mà làm nhiệm vụ để nuôi dạy những cái vị thần và những cái vị gọi là vua mà Ai Cập cổ đại được lớn lên mà trở thành một cái người Ai Cập đúng nghĩa của nó, thì bắt buộc phải uống sữa của những người mẹ này. Yeah. It's very big, huh? Not yet. I feel it's very big. Bây giờ cũng rất nhiều người ta đến các bạn trong cái du thuyền, thì ở đây thì ở 3-4 cái du thuyền đi cùng bọn mình ấy. Nên là tầm này là khá là đông người đến. Nhìn vào trong đấy các bạn thấy là độ hoành tráng của cái đền Horus này, Horus này rất là lớn. This one is cover. Bên ngoài đây là cái tường thành bảo vệ cái Horus này. Cái đường vào đây. Vẫn còn rất là nhiều ký hiệu nhé. Đúng rồi. You know, we've been many temples, and all the temples they have, you know, the mantra of Egyptian. Wow. Wow. It's so big. Thảo nhìn vào lớn nhỉ, rộng lớn nhỉ. Ôi, hoành tráng vậy. Nhìn xa nhỏ nhỏ nhưng mà nhìn gần các bạn thấy là cái tường này mình thấy với cao tầm khoảng 30-40 mét. I will tell you. But I want to stop you in a place you can make a video. It's better for you, okay? Stop here, please. Yes. This is better, okay? Let me explain first and you can do it. Okay. This is actually the main gate, or called pylon. Remember, pylon. It is the main gate of the temple. So height is 37 meters. 37 meters. 37 meters. Yes, and the width is 42. Kinh khủng, nguyên cái bức tường này rất là cao và rất là to, đúng dành cho những cái vị thần đó mọi người ạ. Cái tường này nó phải cao 37 mét và chiều ngang của nó là phải 42 mét mọi người ạ. Và được xây dựng bằng tay mọi người nha. Và điêu khắc lên tất cả mọi thứ. Mọi người có thể nhìn thấy này. Ở đây là biểu tượng của nhà vua đang cầm con chim á. Thì con chim này là vị thần Horus. Con chim ưng là thần Horus, là một cái người bảo vệ á mọi người ạ. Thì đây là vị thần này và người vợ của vị thần. Thì ở đây những cái biểu tượng này xung quanh đây á, thì nó sẽ đi kèm với nhau. Nó nói lên một cái câu chuyện từ lúc xưa á, là nhà vua đã phải giết những cái bọn giống như là phản tặc và những cái người mà giống như là xâm chiếm hoặc là những người mà có tội á, trước mặt vị thần này để cho cái gọi là vị thần người ta chứng kiến á mọi người ạ. Hay một cái chỗ nữa cũng có thêm một cái biểu tượng ở trên đó, mình cũng hơi ngạc nhiên. Nhìn thấy hai cái móc không? Cái móc ở giữa kia thì đúng không? Là hình của con rắn hổ mang á, là biểu tượng là hai con rắn á, bảo vệ cho gọi là cái cánh cổng của thần linh á. Mặt trời. Cái tròn tròn ở giữa là cái gì? Mặt trời. Mặt trời. Vị thần mặt trời. Đúng, thấy cái màu vẽ xung quanh không? Vẫn thấy. Còn cái hình của cái cánh chim không? Thấy. Là cái cánh chim của vị thần Horus. Công nhận là thấy là mình thấy là rắn này trên cái mộ cái gì nhỉ, cái đầu của các vương miện của các pharaoh là vị nào cũng có cái con rắn ở trên giữa đỉnh đầu, thì đây tượng trưng cho cái quyền lực và cái sự bảo hộ dành như là cái sự gia hộ của cái thần linh dành cho những cái vị vua. Horus. Đây trước cổng này có hai con chim, đây bọn mình sẽ đi vào gần. Hai con chim này là biểu tượng của vị thần Horus. Khi mà bọn mình đến bảo tàng ở trong Cairo thì mình cũng thấy là một vị thần Horus là đứng trên gọi là Ramses II nhỉ, đúng không? Đúng rồi. Đấy. Là dạng như là bảo hộ cho đức vua Ramses mà. Big statue, the king is sitting. Yeah, right? That's the one. And horse from the back side
with big wings. Yeah, to He cover. has a protecting him from the back here actually. If you're standing in front of the statue actually, you cannot see what is in back. But if you go around the statue, you can see all the horns. It's a kind of protection. That king actually, his name is Khafra. And the statue from diorite stone. Diorite is a kind of stone like granite, like lemon stone, sandstone. Okay. Hai con chim giống nhau các bạn ạ. Nhưng mà know, bây giờ do this cái đầu one is của new cái đá này It's bị a mất one rồi. piece. Ah. You are talking about is a one Chứ piece. trên này thì bình thường nó cũng có này. Ooh. No, because this one I think they already This one someone is a touched. one piece and someone started to crash it. Ah, yeah. They were professional by the way actually. They were professional. Ui, cao thế nhỉ. Thời xưa làm cái gì cũng cao to khủng lồ các bạn. Wow, trong này mát nha. Mát. Ui. Cái công trình này thì thấy cái nóc nhà vẫn còn nguyên này nhỉ. Ở Luxor thì mấy cái tảng đá bên trên như thế này bị mất hết rồi các bạn. Đúng rồi. Bạn nói á, là cái công trình này được xây dựng ở ngoài á, hầu như là có mái che hết, nhưng mà những cái thành ở ngoài á, nó đã bị dỡ ra rồi, nó đã bị mai một rồi, nó đã bị hư hỏng rồi. Cái còn ở trong này là nó vẫn còn giữ lại được cái phần này thôi. Nhưng mà rất là ghê, nói chung là quá cao, quá to mọi người ạ. Nhưng mà công trình này là cũng gọi là hoàn chỉnh hơn Luxor nhỉ, đúng không? Đúng rồi. So this temple I think more cái gì? Complete more than Luxor, right? Exactly. Yes. Yeah. Why? Do you know the reason? Because the world is protecting. And the temple was covered by sands for a long time. Cái gì? So it's Bị giống như là cát á, đun cát nó bọc lại, nó bảo vệ hết. Okay. okay now? Yeah. So welcome to the open court. We have rồi. here 32 columns. Look to the columns crowing. This is palm, papyrus, flower. Hóa ra chỗ này trước bị ngập trên cát nên là bây giờ nó còn bảo nguyên này các bạn. Sau khi người ta khảo cổ người ta mới đào lên đấy các bạn. So opposite side will be same. Yeah. Inside there is something so important. We need to go inside first. Nhìn biểu tượng của trên những cái cột á là nó làm những cái hoa văn đúng không? Nhưng mà hoa văn đó thể hiện của một cái nền Ai Cập cổ đại mọi người ạ. Là văn minh của người Ai Cập luôn, là giống như những cái cây cọ, những cái mà liên quan tới đời sống của người ta, ví dụ như cây cọ này, Miêu tả lại đời sống đúng không? cây dừa đây á, cây chà là. Hay. Hóa ra là thời xưa cái này nó bị ngập trong cát lâu năm đúng không? Những nhà khảo cổ người ta đến người ta mới đào ra, người ta bắt đầu với khai thác Đúng ra rồi. đúng không? Đúng rồi. Nên các bạn thấy là cái công trình, nhưng mà tính ra thấy công trình ở trước mà nó ngập cao này mà cũng kinh ấy. Very important point. But how they found this? I think they found this one somewhere and then they bring back. Somewhere out. Cột to dã man các bạn. Yeah. But around the temple. Những công trình này nó còn nguyên vẹn hơn ở Luxor các bạn ạ. Mái này, mái vẫn còn nguyên này. Take care of the baby, okay? I have one son, one daughter. Oh, good. One daughter actually came last month. Last month. Now is Cái cột này còn to hơn cả ở Luxor các bạn ạ. Good. Mariam. Wow. Thảo ơi, công nhận là cái cột này nó còn nguyên vẹn hơn ở Luxor rất nhiều luôn đúng không? Quá kinh khủng. Yes. This actually court is covered, right? Yes. Because only the king and the high priest can be here for daily life offerings, okay? Here we can see cartouche. What does mean cartouche? Cartouche is very, very important because cartouche including the king name or queen name. Okay. So this is Nisut Piti. Nisut Piti, it does mean upper and lower of Egypt. And the key of life, J for Japan, T for Tango. Trong những cái bảng ký hiệu này thì mình có thể đọc và đọc theo cái hướng của những gọi là cái gì, những cái con vật mà hướng quay đầu của con vật. Có nghĩa là đọc từ phải sang trái hoặc là từ trái sang phải. Đều có nghĩa. Đều có nghĩa. Nhưng mà ví dụ như là hướng cái đầu của con vật mà xoay qua bên phải thì mình sẽ đọc từ phải sang trái. Mà nếu như mà cái đầu con vật mà hướng về bên này á, thì mình sẽ đọc từ trái sang phải. Đây là một cái cartouche là gọi là một cái biểu tượng để mà
gọi là gì ta, viết khắc lên gọi là tên của những vị vua. Vị pharaoh đây đúng không? Tên của những cái vị vua ở đây. Và đây là tên của vị vua nào? Bạn nói nhưng mà mình cũng không có nhớ rõ, tại vì nhiều vị vua quá. Và bạn cũng có nhắc tới là tại những cái ngôi đền mà rộng lớn như vậy thì hiện tại là cái ngôi đền của Horus á, là chỉ có những vị thần và vua được phép vào đây, chứ không có người dân bình thường nào được vào đây hết. Mà mọi người thấy được xây dựng rất là cao, rất là long trọng, rất là gọi là nguyên ngao, và những người thường không được phép vào đây mọi người ạ. Chỉ có là vua và là thần thôi. Và những cái này là rất là hay ở chỗ là tên, để ý những gọi là những cái biển này nè, thì nó sẽ nhắc tới tên của những vị vua. Của vua đúng không? Và đây á, là giống như là mặt trời này, nói về Sarah là cái gì, con của thần mặt trời. You already read the names, okay? Yeah. So for example, the line is written to right. Yeah, so we read on the From top right. From to right. B for people, T for tango, O for Oscar, L for lion, M for mother, E for echo, S for sugar. Đây là cái bảng cũng là nhắc tới cái tên của một cái vị vua mọi người ạ. Nó cũng là cái cách đọc như vậy luôn, nhưng mà nó nhắc tới rất là nhiều cái trong cái ký hiệu này là giống như một cái mantra để cầu nguyện cho những cái vị vua được sống lâu đời. Mantra là cái gì, gọi là cái lời nguyền, quên cái kinh thánh, đúng rồi, giống như kinh thánh á, thì nó nhắc tới, ví dụ như đây là chìa khóa của cái sự sống này. Đây là chìa khóa của sự sống này, thì nó nhắc tới được cái việc là giống như để nó bảo vệ cho cái sự sống lâu đời trường tồn của một vị vua. Xong rồi người ta cũng nhắc tới là cái gì, đây là vị phần what is the name of I'm sorry, battle. Thì đây là vị vua của không phải là vị thần của đầu tiên mà cũng là vị thần cuối cùng để bảo vệ cho cái nền Ai Cập cổ đại mọi người ạ. Thì nó thể hiện qua những cái bức tranh và những cái ký hiệu này. Thật sự nó là quá nguyên nga và nó còn nguyên vẹn luôn á mọi người ạ. Các bạn thấy là đấy, những cái ngôn ngữ thế này đây thì sau người ta tìm hiểu thì bạn cũng nói cho bọn mình biết đi ấy. Bạn dịch ra luôn ấy. Đấy, cái ngôn ngữ cổ xưa này. Nhưng mà mình thấy là trong cái hình của ngôn ngữ cổ xưa nhá, bao giờ nó cũng letter. Yes, a lot. Good. You study for it? 4 years. Bạn phải mất 4 năm để mà học ra những cái ký tự ngôn ngữ này. So it's like someone give you the book for on the list letter you can read. Good. Every year we actually we studied different books. Every year one and some years another one. Okay, so at least I have like 5 to 6 books about the ancient Egyptian language. Đây, các bạn thấy là trong này hình cái ngôn ngữ cổ xưa, trong cái nào cũng kiểu như có hình động vật ở đây nhá. Yes. Chim này, rắn này, hổ này, chim này, sư tử này. Sometimes you can see, for example, this is alphabet M for mother. Các bạn thấy là mỗi cái hình trên này thì nó đều có ký tự hết, mà bạn dịch một cái ký tự nhỏ nhưng mà đã bao nhiêu kiến thức bao gồm trong đấy rồi đúng bạn không? phải học rất nhiều á. Kinh nè, nó còn tra nguyên cả cái máy này nè, kim màu nó vẫn còn luôn á, thấy không? Kinh nhờ. Nó có những cái lỗ hổng để thông khí à. Đúng rồi. Thấy không? That color is happened by fire, okay? And you can see that big holes to get the air. To get light. Air and light. Okay. Thấy á, nói đúng không? Là mấy cái lỗ hổng đó là để cho thoáng khí đúng không? Thoáng khí. Ánh sáng được vào trong, nhưng mà có cái màu này, cái màu ở trong này nó bị đen. Ai mà biết được ngôn ngữ kiểu như là ngôn ngữ Ai Cập cổ đại chắc là vào trong một cái đền hay một cái cột, đọc một cái cột thôi là đã rất là bao gồm nhiều kiến thức. Các bạn mà dịch được một cái bức tường đây chắc là giác ngộ liền hả? Giác ngộ về thế giới Ai Cập cổ đại. Nó nổi lên là mọi người rất là kỳ công á, rất là ấy luôn á. Mọi người có nhìn thấy không? Rất là nhiều ký hiệu để mà giống như là để mà dạng như là để cầu nguyện á. Những cái ký hiệu để cầu nguyện á, mà đúng thiệt là ở trong này chắc là chỉ có người khổng lồ. Nó to quá. Đọc được những cái này thì có thể hiểu được thời Ai Cập cổ đại các bạn.
Over here, please, come on. What do you think? Starbucks or ice cream? Starbucks, right? So, how about that sign? Is a Wi-Fi sign? It looks like Wi-Fi actually, Yeah. but it's coming by luck, okay? Look, did you see like ducks at the bottom? Uh-huh. It's like soup, come on. Công nhận nhìn giống kiểu wifi nhỉ? It's like soup. It's not Wi-Fi. This is a deer. Deer reps. Deer, huh? Reps. You know the reps. Goat. Yeah. Gosh. Reps. Yeah. Ah, the rib. Ah. Rib, ah. Là cái gì? Xương sườn của một cái con Cừu. dê, con cừu á. À đây xương sườn à? Nhìn như cục Ví dụ- wifi nhỉ? Ví dụ giống như cục wifi đúng không? Ở đây là con bò, mà chắc cái bình này là cái bình Sữa. Đúng không? Ha. Mô tả lại cái kiểu như là cái cuộc sống bữa xưa của các pharaoh các bạn. Các bạn nhìn này, giống biểu Nè. tượng wifi thế. Này nó khắc chi chít luôn nhá. Nó so với những cái đèn khác thì cái này nó quá chi chít những ký hiệu. Những chỗ khác nhiều khi cái bức tường nó cũng bị hỏng nhiều đúng không? Nhưng mà cái này Nó còn nguyên á. bên trong có cái gì kìa? Bên trong có cái gì kìa? What is inside? Yeah, I'll tell you. So I say that what do you? Come on. Welcome to the sanctuary. The sanctuary is the most darkest area in the temple, actually. Yeah. This is a very, very important one. We can talk about that one. The video is very, very important. Ok. Mọi người có thể nhìn thấy cái này không? Cái này là một cái biểu tượng mà rất là truyền thống và rất là cổ xưa dành cho những cái vị thân đó mọi người ạ. Và cái này để mang những cái gọi là vật lễ và cúng tế cho dành cho những người mà gọi là mang vào cho tế cho những cái vị thần á. Thì mọi người có thể nhìn thấy cái này nè, là ở trên đại lộ ở Luxor, đền Luxor mà mình có thể nhìn thấy rồi á, nó làm bằng vàng á, nhưng mà nó không phải là cái nguyên bản. Cái nguyên bản hiện tại đang nằm ở museum ở Paris, ở Pháp. Sao lại đồ Ai Cập lại ở Paris nhỉ? Nhưng mà nó không phải, đây không phải là đồ nguyên bản, nó được làm lại, nó được làm lại bằng gỗ, nhưng mà cái nguyên bản của nó là nguyên khối bằng vàng. Và mọi Nguyên khối bằng vàng luôn. Nguyên khối bằng vàng, và mọi người có thể nhìn thấy này ở sau này cái tảng đá không, thì nó bỏ cái bức tượng của vị thần á, cũng là nguyên khối bằng vàng, nhưng mà bức tượng nó bị lấy ra. Hiện giờ ở đâu rồi? Hiện tại đang nằm mấy cái museum đang nằm somewhere. Đúng không? Là bức tượng nguyên khối bằng vàng dành cho vị thần luôn Horus, là hình con chim đấy, kiểu con chim đấy đúng không? Đúng rồi. Thì nhưng mà vấn đề ở chỗ là trong cái phòng này là cái phòng gọi là cái phòng tối nhất của cái ngôi đền này, và không có thể là ai bước vào hết, chỉ có những người ví dụ pharaoh hoặc là vua người ta đi vào, người ta dâng lễ thì người ta phải đi vào và không có thể ai được nhìn vào đây hết. Có nói là hồi xưa là sẽ có một cái cánh cửa ở đây để mà bọc lại, để che lại, nhưng mà hiện tại là cái cánh cửa đó bị dỡ ra rồi, và sau khi mà người ta đi vào đây và người ta gọi là cúng lễ thì người ta đi ra, người ta cũng không thể quay lưng lại với lại vị thần ở trong này. Đi giật lùi lại để mà thể hiện cái sự kính trọng và cung kính cho những cái vị thần của người ta. Ở đây là cái căn phòng mà quan trọng nhất trong ngôi đền này đúng không? Ngôi chùa này đúng không? Cực kỳ quan trọng. Thử hỏi bạn ấy xem là cái nguyên bản này ở Paris, tại sao lại ở Paris? I just want to ask him why this one is like in the museum in Paris. Why they took Stolen. They stole it? Stolen. Like everything in Egypt here in the past is stolen by British and French. Cái gì? Stolen là lấy cắp đúng không? Đúng rồi, là bị lấy cắp về. Đấy, người Pháp nhé các bạn nhé. Đấy, bữa trước là những cái đèn, cái này rất quan trọng bằng vàng mà đấy, giờ đang ở Pháp đây. Đấy, bữa trước mà mình ở Luxor mình bảo là có cái việc mà cái cột trụ ở đền Luxor bây giờ cũng ở Pháp. Đúng rồi. Hiện nay thì, là cái này giờ cũng những ở Pháp. Những cái gì mà giống như là trên báo đài viết á, chắc là cũng là một cái gọi là để mà qua mắt thôi. Đúng rồi. Qua mắt thôi. Các bạn thấy là mình đọc trên mạng thì người ta nói là vị vua gì đời năm 1850 của Ai Cập tặng cho, gọi là gì, tặng cho Pháp cái cột đấy, nhưng mà thực ra đâu phải, cái cột đấy là của cả dân tộc Ai Cập. Đúng làm gì một nó vị là vua được phép. một cái văn hóa luôn á, một cái gọi là giống như là cái thể hiện cái
một cái dân tộc luôn đó nhỉ? Đúng rồi. Đúng Làm không? gì một vị vua được phép đúng không? Nhưng mà trong này nó thật là nguy nga luôn á mọi người ạ. Trời ơi, quá nhiều thứ. Kinh khủng. Kinh khủng. Yes. I just want to asking you a little bit this. You see all of this? Why is that one is scratching and figuring actually, right? Yeah. We have two opinions about that. Some people said actually Romans did that, okay, and because they believe this is the God, so this God is a fake God for them. But in my So the opinion, people, they want to break it. yes, in my opinion, it's not. Okay, and my opinion is the past because Aswan famous for gold. Gold. There's some golds here, and they started to figuring and melt the gold from the statue to use it later. They melt the gold from the statue. That's why it's over here. Why it's not here? Come on. Why it's not? Tamam. Come on. Cái gì? Tôi hỏi là tại vì sao trong cái bức tường ở trong này á, thì cũng có nhiều lỗ mà nó bị đục á, thì mọi người có thể nhìn thấy nó bị đục theo một cách kiểu Phá đi đúng không? đúng rồi. Thì nó có hai giả thuyết ở đây. Thì giả thuyết đầu tiên là cho những cái người mà theo đạo Thiên Chúa, người ta không tin với những vị thần này, thì người ta vào đây, người ta bắt đầu phá, người ta muốn đục ra, người ta muốn để ý không? Này, nó đục là đục cái mặt với là đục cái thân và cái chân thôi đúng không? Đúng rồi. Còn cái người nó không có đục đúng không? Đúng rồi. Nhưng mà biết sao? Cái giả thuyết thứ hai á, thì nó lại liên quan tới những cái là những kẻ trộm mộ. Là tại vì á, mà có để ý ở trong cái viện bảo tàng mà mình vừa rồi mình đi không, nó có nhiều cái ngọc và đá mà nó nhỏ kìa. Nó được gắn lên đây hồi xưa, nhưng mà tại vì bây giờ người ta đục ra người ta ăn trộm đá quý vàng bạc đồ. Cũng có thể nhờ đấy. Không biết là các bạn nghĩ theo cái giả thuyết nào nhỉ? Nhưng mà mình thì nghe thế thì mình chắc là tin vào cái giả thuyết là chắc là chỗ này nó rất nhiều kiểu như là ngọc người ta đính vào các bạn. Nhưng mà nếu như mà ngọc đính vào á, thì nó sẽ có cái gọi là cái gì ta, cái sự đồng đều từ trước ra sau á. Tại vì có những cái bức tượng này nè, nhìn nè, có những cái bức tượng này nó không có cái gì hết, đúng không? Thì cái việc mà gắn ngọc hay là đá xung quanh đây nó không khả thi. Chỉ đập mặt đi thôi đúng không? Đúng rồi. Thì cái nghĩ là cái này là người ta cố tình á, đập đi á. Nhưng mà tại sao lại đập mặt được rồi, nhưng mà tại sao đập chân đi nhỉ? Thì cái hiệu của cái thân hình của những vị vua á, với lại những cái vị thần á, đây, người ta muốn như đục bức này, ra. chân và cái mặt là bị đục muốn phá hết hoại. Chân này thì bị người ta đập đi này. Muốn phá hoại tại vì người ta không tin vào những vị thần đó. Tại vì đấy, không những ở dưới mà tận trên cao kia cũng bị luôn nha các bạn nhé. Đấy, trên cao luôn. Rất là thú vị đúng không? Do you think it's like in this world they have something gold inside? Yeah. Fresh air. Oh. Wow. I told you this is very important. I know you deserve that. That's why I told you. Look to the top, please, first. Come on. Please stay next to me. You with me? Right? Look. To this one. Do you know why actually use it for what? This one, use it for what? Không biết là vừa bạn nói về cái cột này, cái này có phải là như cái thanh ngang ở trên trần đúng không? Thanh ngang không phải là thanh ngang mà giống như cái gọi là cái cục mà để mà giống như là để dẫn nước á mọi người ạ. Lúc mà trời mưa á, thì nước nó sẽ chảy và nó sẽ hứng vào cái cục đó, xong rồi nó chảy xuống, có nghĩa là có cái đường dẫn á. Có nghĩa từ trên trần đấy đúng không? Đúng rồi. Nhưng mà trên này có biểu tượng ở trên nó mà nói là nó có biểu tượng của cái mặt của cái con sư tử. Sư tử hồi xưa nhưng mà bây giờ cũng là bị mai một rồi. Ở giữa cái thanh chữ kia đúng không? Đúng rồi, chính xác. Nhìn đằng kia nó cũng còn sơ kìa. Là cái đầu trên cùng đây đúng không? Đúng rồi, cái đầu ở trên cùng. But why this area, this one will be like around this temple, right? The block. Only here actually because this is a sacred passage.
Everything built they have a reason. Everything built has a reason and has a different meaning too. Look behind it. This is the most important story. We know Osiris, one step forward, and to his father Osiris. We are talking about revenge. Revenge. Yeah. Yes. Take a, can take a Cái video. sự trả thù. Sao? Cái bức tường này nó nói quá nhiều về cái tính lịch sử á. Gọi là truyền thuyết chứ không phải lịch sử. Tại vì nói về nhắc tới những cái vị thần mình không có biết có sự thật hay không, nhưng mà đã nói về trong những cái bộ phim lịch sử, bộ phim mà về Ai Cập cổ đại á, thì có nhắc tới những vị thần đúng không? Thì có sự trả thù ở trong đó, những vị thần giết nhau, những cái vị thần phải tranh giành nhau những cái gọi là quyền lực á. Thì bức tranh này nó thể hiện cái việc đó. Những vị vua, người mẹ lại luôn luôn đứng ở sau lưng và giúp đỡ cho người con của vị thần mặt trời để giết người cậu của mình là một cái vị thần khác. Nói chung là nó quá nhiều thông tin và quá nhiều cái gọi là cái sự truyền thuyết ở trong này. Và bức tường này nó kể về một cái gọi là cái truyền thuyết đó. Ok. Over here. Tất cả này, các bạn thấy là đầu và chân tay là đa số là bị đục phá đi hết rồi. Nhờ từ trong ra ngoài cái đèn này. Ui cái hẻm này này. Very cool. Yes. Bức tượng khổng lồ kinh khủng khiếp không? Nhìn à. Chắc kiểu này là cái giả thuyết mà người ta không tin vào cái vị thần này nên người ta đục đi ấy nhỉ. Chứ nếu mà cái giả thuyết mà thì đúng rồi. thì chắc không có. Những người mà đi theo Thiên Chúa giáo người ta không tin vào những cái truyền thuyết này, người không tin vào những cái vị thần này nên người ta đi đập hết, đập vào người ta phá hết đi cái phần này. Nhưng mà có một cái hay ở chỗ là bạn cũng nhắc tới là cái gì sau những cái năm mà 200 năm trước, 250 năm trước mà khi mà người Pháp và người Tây Ban Nha mà khi mà người ta qua đây á, người ta khai quật và tìm ra những cái gọi là liên quan tới mà cái lịch sử này, cái Ai Cập cổ đại này á, thì người ta hầu như là mang hết những cái mà quý giá đi và mang về lại cái bờ viện bảo tàng hiện tại nằm ở Paris đó mọi người ạ. Yeah, so my queen, my king, now I finished my tour. I will give you enough time to take some pictures, some videos, Sure. and then we'll... Quá dễ sợ nha, một cái biểu tượng mà nó kiểu rất là nguy nga luôn á mọi người ạ. Ai Cập mà cổ đại luôn có một gì đó là rất là huyền bí đúng không các bạn? Thì đấy, hôm nay thì đây là một cái ngôi đền nữa. Thì đúng là đến đây mình cũng coi như là không phải người yêu thích khảo cổ lịch sử, nhưng mà đến đây là mình cũng rất là hứng thú các bạn ạ. Say sưa để nghe, say xe để nghe đấy. Đấy, thì không biết các bạn nghĩ sao về cái ngôi đền này, nghĩ sao về những cái đồ giá trị mà hiện nay mà người ta đã lấy đi về để về bảo tàng của Pháp, Paris, và nghĩ sao về những cái kiến trúc như thế này, và nghĩ sao về những cái bức tượng mà bị đục tay, đục đầu, bị phá hủy ra, thì các bạn nghĩ là sẽ theo cái giả thuyết nào? Giả thuyết là trên đấy có ngọc và người lấy trộm mộ người ta sẽ lấy hết đi, hay là vì một cái tôn giáo khác người ta đến đây người ta không tin vào gọi là cái thần linh của Horus, cái vị thần của Ai Cập cổ đại này, rồi người ta phá đi? Thì có thể bình luận xuống phía dưới giúp mình biết thêm được không? Thì bây giờ là mình cũng xin phép là sẽ trở lại tàu và tiếp tục cái hành trình trên du thuyền 5 sao này nhá. Hẹn các bạn vào tí nữa những trải nghiệm tiếp theo trên du thuyền. Bây giờ mình sẽ xuống nhà hàng và sẽ ăn trưa. Giá với mình sẽ cố gắng quay một ít coi thử là thức ăn trưa nay có cái gì nhé. Đấy, xuống tầng đây các bạn. Thang xuống cũng từ từ thôi. Đấy. Thì ăn trưa xong rồi, chiều nay thì cũng có rất nhiều những cái trải nghiệm đang chờ đón bọn mình nữa. Wow. Rất là đông người ở đây. Mình đang đứng ở dưới tầng bon tàu á mọi người ạ. Thì dưới cái bon tàu này sẽ là ngang với cái mặt nước của bờ sông Ninh luôn. Về đây là khu vực của nhà hàng. Ok,
buổi trưa cũng khá là đông đúc và cũng có rất là nhiều món ở đây. Và trưa nay bọn mình sẽ ăn buffet mọi người ạ. Sẽ giới thiệu cho các bạn từng gian một nhé. Ở đây chia theo rất là nhiều gian. Và cái gian này thì đúng là bọn mình luôn là ưu tiên đầu tiên các bạn. Ra cái quầy salad, quầy chứa rất là nhiều loại rau xanh và rau củ quả thì mình cũng rất là thích cái quầy này. Ở đây có rất là nhiều món rau xanh, nào là củ dền, phô mai, salad, và những cái món đi kèm, khoai tây, rau củ, bánh mì nữa nè. Nhìn thì nó rất là bắt mắt nha. Bọn mình tính là đến sớm một tí để quay cho các bạn kiểu nó nguyên vẹn, nhưng mà hôm nay thì các bạn thấy là rất nhiều khách người ta đang ở đây rồi. Có nghĩa là nhiều khách cũng đang đói bụng. Please. Yêu quá. Vào đây. Đợi khách xong thì bọn mình sẽ vào. Wow, rất nhiều rau xanh, rất nhiều rau. Đây là cái quầy dưa tiếp của Thảo. Nhiều loại giấm, dầu ô liu, tất cả mọi thứ được chuẩn bị đầy đủ cho khách có thể tự pha chế cái loại sốt cho cái loại salad của mình nữa. Hay à? Bọn mình đã đi dọc Ai Cập rất là nhiều, nhưng mà kiểu như là nhiều chỗ người ta không có rau ấy, nên là khi về đây bọn mình thấy rau nhiều, bọn mình rất là thích luôn. Trên đây có hai loại súp, một cái là chicken creamy soup là súp gà, cái hai là súp hành, rồi có cơm nữa. Ôi, quầy nóng này cũng có nhiều món này. Thịt bò kebab, mì theo kiểu Ai Cập, người Ai Cập cứ cực kỳ thích ăn mì nhá, mì sali. Vẫn là cái quầy nóng, thì quầy nóng ở đây thì bếp sẽ làm một vài cái món pasta, thì khách có thể trực tiếp order tại đây và chef sẽ là giúp nấu cái món lên, nấu cái món pasta lên và chuẩn bị trực tiếp cho khách luôn ngay tại quầy. Ngày hôm nay có spaghetti với lại penne fusilli. Món gì ngon này? Rau củ tagine, nó hầm nhừ lên rau củ. Bên này món gì này cũng hấp dẫn. Đây có là cá nướng với lại điêu sốt với lá thì là. Bọn mình đến sau thì đồ ăn vừa nãy là cũng đầy, nhìn đẹp lắm, nhưng mà bây giờ thì cũng vơi vơi rồi. Rau củ. Bên này thịt gà kia đúng không? Kentucky vẫn là thịt gà chiên giòn. Và một cái quầy gọi là gì ta, không thể thiếu cho những người mới thích ăn đồ ngọt. Quầy bánh ngọt. Nhìn quầy bánh ngọt nó cũng không có đến nỗi là đơn giản lắm đâu. Nói chung là may là cái tiêu chuẩn của nó cũng là dạng 5 sao nên được cũng bày biện rất là đầy đủ. Có thêm Arabic sweet, kiểu là đồ ngọt theo kiểu dạng cho những người Ả Rập và người khu vực ở Địa Trung Hải, mọi người rất là thích ăn đồ ngọt nè. Cái món đồ ngọt này thì mình ăn rồi, nó giống kiểu kẹo lạc các bạn ạ. Đấy, bên này là quầy trái cây đây. Và trái cây tươi, trái cây cũng khá là ngon. Cam và này. toàn là trái cây nhiệt đới nhá. Trái cây theo kiểu mà Địa Trung Hải, lê ở Ai Cập rất là nổi tiếng mọi người ạ. Rồi quả fish là quả Đừng. cái gì nhỉ? Tiếng Việt. Sung. Quả sung. Ăn cầm luôn tí ăn luôn. Quả này cũng rất là giàu dinh dưỡng đó, và nó cực kỳ ngọt luôn á mọi người ạ. Rồi chà la, cam, ổi sứ lị và lựu. Lựu đây người ta không để quả nhỉ, người ta kiểu như xay thành nước luôn cho khách uống nó. Dạng như là súp. Để phải bóc. Ok, mình sẽ lấy đồ ăn nhé. Nhưng mà ở đây thì thấy là đồ ăn cũng khá là ok đúng không? So với cả giá tiền ở đây cũng rẻ nhỉ? Đúng rồi. Những cái trải nghiệm thì ở phòng các thứ thì thấy nó ok đó các bạn. Thì theo như mà mình biết là nếu như mà để mà trải nghiệm một cái đêm ở Ten Cruise thì giá phòng của nó cũng phải là từ 365 đô cho tới 500 đô. Thì nói chung là nó sẽ bao gồm hết, ví dụ như là thức ăn 3 bữa và những cái dịch vụ đi kèm ở trên thuyền.
ví dụ như là hồ bơi, rồi hồ tắm jacuzzi, rồi phòng gym, rồi những cái phòng play game, hoặc là kể cả là office nữa. Người ta có một cái gọi là khu business office, là mình có thể ngồi làm việc ở trên máy tính. Người ta cũng có chuẩn bị máy tính cho dành cho những người mà muốn sử dụng mạng và lên máy tính để làm việc đó. Rồi những cái dịch vụ đi kèm khác, ví dụ như quầy bar hay là gì đó, thì mình có thể là trả thêm tiền để mà mình có thể hưởng cái dịch vụ đó. Và tối nay mình sẽ bật mí cho mọi người. Và lần này chắc không thất hứa nữa là Jack sẽ được trải nghiệm là belly dance. Đây, và cái bàn này các bạn, bàn này thì bọn mình là mỗi phòng sẽ cố định một bàn. Thì bọn mình ăn sáng, ăn trưa, ăn tối thì tất cả là đều ngồi bàn này hết. Đấy, ok, giờ bọn mình sẽ ra lấy đồ ăn nha các bạn nhé. Hẹn Ok, đi lấy đồ ăn nha. đi lấy đồ ăn đi. Let's go. Can I have one bottle of tonic and some lemon juice on the side? No, tonic. Yeah, no soda. Just get for me tonic and yeah, lemon juice on the side. No, just only one. Thank you. Đến đây thì nếu mà uống thì mình sẽ phải gọi riêng các bạn nhé. Đấy, thì bữa ăn của bọn mình đây thì bọn mình sẽ ăn kiểu như là hết lúc nào thì mình sẽ mang đi từng đấy. Giờ Thảo này, các bạn thấy là bà bầu là ăn rau củ quả là ưu tiên đầu tiên này. Thảo lúc nào cũng bắt đầu một cái bữa ăn thì là sẽ ăn rau mọi người ạ. Nếu như mà không có rau á, thì Thảo sẽ ăn cà chua với lại dưa leo nhiều. Thảo thích ăn rau. Nếu như mà cho Thảo thịt thì Thảo vẫn ưu tiên ăn rau trước. Ok, buổi trưa ở đây thì mình thấy nói chung là dịch vụ cũng khá là ok, không đến nỗi gì nếu so với lại là cái mức mà mình chi trả cho một cái phòng á. Trải nghiệm cho 3 ngày thì ở đây thì nó cũng khá là ổn. Thì phòng này á, giá một đêm sẽ là 365 đô mọi người ạ. 365 đô là thấp nhất. Nó bao gồm tất cả các dịch vụ ở trên đó thì mình có thể đi. Nếu như bạn muốn thêm có những cái dịch vụ trải nghiệm khác, ví dụ như uống những cái thức uống mà có cồn hoặc là nước ngọt hay là gì đó thì bạn sẽ trả thêm. Hoặc là ví dụ như bạn muốn khi mà tàu dừng á, mà mọi người muốn vào thành phố để đi chơi hoặc là đi đâu đó, đi thăm viếng ở đâu đó, thì mọi người có thể trả thêm một cái chi phí nữa là gọi là phí tour bên đường. Okay. Nói chung là vào 5 sao nhưng mà bọn mình cũng chỉ muốn ăn đơn giản này thôi các bạn. Đây của Thảo là rau trước, thì mình ở đây thì có đây cả khoai tây này, mấy món làm từ khoai tây, 1 món, 2 món, và gà chiên này, và cá và cơm các bạn ạ. Thì bọn mình ở đây là cũng từ hôm qua đến hôm nay rồi, thì thấy mọi người là đến bữa ăn là cũng rất là ngon các bạn nhé. Đồ ăn khá là hợp khẩu vị cho người nước ngoài. Rất là ngon, không có đến nỗi là quá mặn, cũng không quá nhạt, và nấu theo có tiêu chuẩn 5 sao mọi người ạ. Nên cũng ok. Mình thấy là nếu như đánh giá thì nó không phải là quá nhiều, nhưng mà để cũng khá là đủ cho cái tiêu chuẩn rồi. Nói chung là không đến nỗi. Qua tập này thì các bạn cũng cùng với mình đi lên tàu du thuyền 5 sao, biết nó như thế nào, phòng ốc như thế nào, ăn uống ra làm sao rồi đấy, và những cái quang cảnh ở xung quanh này rất là đẹp. Và đặc biệt nữa là về cái mà vào cái Edfu đấy, thì không biết là các bạn nghĩ sao về cái bức tượng mà đã bị gọi là thất lạc bây giờ tại nước Pháp. Bức tượng rất là quý, cái thuyền vòng vàng đúng không? Rất là quý mà hiện nay đang ở Pháp, thì không biết các bạn nghĩ sao về cái vấn đề đấy, thì có thể bình luận xuống bên dưới cho mình với Thảo biết thêm được không? Nhưng không chỉ là những cái thuyền, không chỉ là cái thuyền đâu nhá, mà rất là nhiều cổ vật khác ở Ai Cập nó đang nằm ở trong những cái bảo tàng lớn ở Pháp, Paris đúng không? Thì giống như mình đã tìm hiểu thì nó có khoảng cỡ 50.000 hiện vật, 50.000 hiện vật nha mọi người, 50.000 hiện vật của thời Ai Cập cổ đại, mang từ Ai Cập về bảo tàng Pháp, và nó nằm rải rác trong những cái bảo tàng lớn nhỏ ở Pháp với là quảng trường ở Pháp mọi người. Bọn mình đọc được cái thông tin là bảo tàng Louvre ở tại Paris, Pháp đấy các bạn, thì trong đấy là có tầm 350-360.000 cổ vật từ Đông sang Tây,
cả những nước phương Đông mình cũng có luôn. Đúng rồi, nó có cả nền văn hóa của phương Đông nữa, thì không khác gì Trung Quốc, nó cũng nằm ở đó. Và những cái nước ví dụ như là chắc là Việt Nam mình cũng có ở đó. Đúng rồi. Trong bảo tàng là 350.000 đấy thì có 50.000 cổ vật, còn đâu đấy là một bảo tàng, nhưng còn đâu những bảo tàng khác thì mình không biết. Nhưng mà mắc cười là chắc là những cái nước đó sẽ là những nước mà Pháp đã từng sang xâm lược. Đúng nha. Đã từng sang xâm lược mới có cơ hội để mà lấy những cái bảo vật đó về chứ. Ok, thế thì đấy, thì không biết là các bạn nghĩ sao về cái vấn đề đấy, thì có thể bình luận xuống bên dưới cho mình biết thêm được không? Thì tập hôm nay là mình với Thảo cũng xin phép kết thúc ở đây nhé. Thì các bạn đừng quên đăng ký kênh để đón chờ những trải nghiệm mới nhất. Và thứ hai là đặt bò khô qua số Zalo là 0378 154 335 để ủng hộ mình với Thảo các bạn nhé. Ok, chào mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn tập sau. Staying at home, turn off the phone, I will listen to you. You lay in the sheets, you hold on to me like I'm already gone, and whisper your words like secrets written in an old moleskin. Look up above, the sunlight seems like it is gonna break in, and something ain't right. Yeah, something ain't right. Oh, something ain't right. Something ain't right. My shirt, wearing the skirt that my mother gave to you. I come up behind you and kiss on the side of your neck of you, and turn off the lights. The stars in the sky are turning so